Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Quái vật đầu loa là một sinh vật rất nổi tiếng xuất hiện trong thời gian gần đây. Và để đú trend và tăng view cho kênh, để thể hiện sự nắm bắt kịp thời của kênh, mình sẽ làm một video phân tích nguồn gốc và năng lực của nó. Ok, chúng ta bắt đầu nhé. 1. Nguồn gốc. Siren Head là một con quái vật hư cấu hình người được tạo ra vào năm 2018 bởi nghệ sĩ người Canada có tên là Trevor Henderson. Siren Head được Henderson mô tả là hình dạng tĩnh của một thực thể siêu nhiên không thể dò được. Siren Head cao khoảng 12 m, có thể nhìn mà không cần mắt, không ăn, mặc dù có răng. Có thể thấy con quái vật này khá buồn cười, ở chỗ bộ phận cần thì không có, bộ phận có thì không cần. Nó hiếm khi được nhìn thấy ở những nơi có đông dân cư và thường đứng yên, nhưng có thể di chuyển rất nhanh. Nó sử dụng vẻ ngoài giống cuộc điện thoại để săn người. Siren Head đã trở nên cực kỳ nổi tiếng trong những năm gần đây sau khi những YouTuber nổi tiếng như Markiplier, PewDiePie và Jacksepticeye thực hiện các video của họ về sinh vật này. Nó cũng xuất hiện trên phương tiện truyền thông và trò chơi điện tử không chính thức. Nhiều trò chơi điện tử do người hâm mộ tạo ra có nhân vật Siren Head, mặc dù chúng không phải do chính Henderson tạo ra. Siren Head nghĩa là quái vật đầu loa. Ngoài ra nó còn được gọi là Lamp Head, nghĩa là quái vật đầu đèn, và bằng nhiều tên khác nữa. Siren Head được tạo ra vào năm 2018 bởi nhà thiết kế, nghệ sĩ và nhà sản xuất truyện tranh người Canada có tên là Trevor Henderson. Nguồn cảm hứng của Trevor cho việc tạo ra Siren Head là nhân vật phản diện creepypasta được nhiều người biết đến, đó là Slender Man. Bức ảnh đầu tiên mà Siren Head xuất hiện là một bức ảnh có cảnh Siren Head đứng yên tại một nghĩa địa. Henderson sau đó bắt đầu tạo ra ngày càng nhiều hình ảnh về Siren Head, mở rộng câu chuyện của sinh vật này và sự mất tích của nhiều nạn nhân trên khắp thế giới. Siren Head chủ yếu được tìm thấy trong rừng, giống như Slender Man, nơi nó sẽ phát ra âm thanh từ còi báo động trên đầu để dụ nạn nhân vào bẫy của nó. 2. Tạo hình nhân vật. Hầu hết tất cả các hình ảnh của Siren Head đều có đặc điểm rất giống nhau. Siren Head có dạng hình người, cao, gầy, bị khô và mất nước, với làn da xác ướt và còi báo động kép trên đầu. Henderson đã xác nhận rằng còi báo động của Siren Head có khả năng phát ra nhiều âm thanh khác nhau, chẳng hạn như cuộc trò chuyện, tiếng ồn trắng và âm thanh cực lớn có thể làm hỏng thính giác. Vào ngày 25 tháng 4 năm 2020, Henderson đưa ra một tuyên bố trên Twitter, tiếp tục giải thích rằng Siren Head không phải là một sinh vật nhân tạo và Siren Head có khả năng bắt chước các công nghệ khác nhau của con người. Trevor Henderson cũng giải thích rằng sự xuất hiện của Siren Head sẽ khác nhau theo từng nhân chứng. Mỗi người sẽ nhìn thấy Siren Head hơi khác một chút, mặc dù cấu trúc cơ thể nhìn chung luôn giống nhau, là một hình dáng gầy và xương xẩu với các loại và số lượng đầu khác nhau. Siren Head là một thực thể vật lý, nhưng cấu tạo và sự tồn tại của nó rất đáng sợ và vô nghĩa đối với chúng ta. Siren Head không thuộc thực tại của chúng ta. Siren Head khác chúng ta rất nhiều, vì nó không bị giới hạn bởi quy luật tự nhiên của thế giới này. Trevor gần đây đã tiết lộ thêm nhiều sự thật về Siren Head. Nó thực sự là dạng tĩnh của một thực thể siêu nhiên không thể phát hiện được. Dù không có mắt nhưng nó vẫn có thể nhìn thấy. Nó cũng có khả năng thao túng công nghệ bằng cách phát âm thanh qua các thiết bị khác. Nó dành phần lớn thời gian để đứng yên, nhưng có khả năng di chuyển rất nhanh. Các nạn nhân của Siren Head được tìm thấy với tình trạng mắt, màng nhĩ, lợi, xoang bị vỡ và chảy máu. Đây là mô tả phù hợp với hậu quả của một vụ việc gần đây, nơi phần lớn người dân thị trấn được tìm thấy bị giết theo kiểu này. 3. Về nhân cách. Siren Head là một kẻ săn mồi rất hung hãn, quái dị và có kỹ năng giỏi. Điều này khiến nó rất nguy hiểm. Nó khá thông minh khi biết sử dụng các chiến thuật như ngụy trang trong rừng và bắt chước âm thanh như giọng nói để ẩn nấp và thu hút con mồi. Nó thường chỉ rình rập và giết từng cá nhân hoặc nhóm nhỏ trong quá khứ, nhưng Siren Head đã bắt đầu giết những nhóm người lớn mà không có mục đích rõ ràng, nghĩa là anh thích là anh giết thôi. 4. Sức mạnh và năng lực. Khả năng bắt chước. Siren Head có khả năng phát ra âm thanh của các chương trình tin tức, cuộc trò chuyện của con người, còi báo động và tiếng la hét. Khi bắt chước con người, giọng nói của nó luôn có sự biến dạng đặc biệt do âm thanh được phát qua còi báo động, chứ không phải là dây thanh âm hoặc các cơ quan tạo ra tiếng ồn. Một báo cáo xác nhận rằng Siren Head có thể đã giết một nhóm người bằng cách bắt chước giọng nói của bạn họ.
Chú thích của một bài đăng khác cho thấy Siren Head có thể sử dụng chương trình phát sóng để chặn tiếng kêu của nạn nhân. Cảnh tượng mới nhất miêu tả một Siren Head có 5 đầu, sử dụng âm thanh lớn để có thể giết chết nhiều người, vì các nạn nhân được tìm thấy với màng nhĩ và mô mềm bị vỡ. Về sức mạnh, Siren Head được cho là cực kỳ mạnh mẽ do kích thước của nó. Siren Head có thể bẻ gãy cây đũa dễ dàng. Ý mình là bẻ gãy cây cối lớn hoặc các vật nặng khác nhau theo ý muốn. Về tốc độ, trong một lần nhìn thấy Siren Head, một cặp vợ chồng đã nói rằng Siren Head có thể cực kỳ nhanh nhẹn. Cặp đôi đang lái xe về nhà rồi dừng lại ở nghĩa địa. Cuối cùng họ đã kiểm tra ngôi mộ và nhìn thấy Siren Head. Theo câu chuyện, Siren Head bắt đầu chạy về phía họ với tốc độ bàn thờ. Tuy nhiên, rất may mắn là cặp đôi này đã không lên bàn thờ trong lần đó. Ẩn thân chi thuật. Một số người cho rằng Siren Head là một loại cây có khả năng di chuyển mạnh mẽ. Đó là lý do tại sao Siren Head có thể trà trộn vào bên trong rừng hoặc đằng sau một cái cây. Nó có thể bất động trong nhiều ngày để hòa nhập với môi trường xung quanh. Trevor đã đề cập đến Tumblr của mình rằng Siren Head đôi khi có thể bám vào trần nhà để làm cho cơ thể của nó hòa vào dây điện và trông giống như một hệ thống khuếch đại âm thanh. Nó có thể đã sử dụng chiến thuật này để bắt một số người ở Detroit. Trevor cũng đã đề cập rằng Siren Head không phát ra tiếng động khi di chuyển. Nó có thể gần như hoàn toàn im lặng. Nhưng một bài đăng khác nói rằng nó có thể di chuyển khi ai đó quay lưng lại mà người đó không hề hay biết. Khả năng thay hình đổi dạng. Siren Head dường như là một người biến hình, có thể biến đổi đầu của mình thành còi báo động và đèn đường đang hoạt động. Trevor đã đề cập trên Tumblr của mình rằng Siren Head đã ngụy trang thành một món đồ nội thất trong nhà hoặc những đường ống trong tường để bắt cóc một gia đình 4 người. Bằng cách nào đó nó đã đưa họ ra khỏi nhà của mình bằng hình dạng mới hoặc dụ dỗ họ từ đó mà không cần phải vào. Vì dấu hiệu duy nhất cho thấy sự biến mất của họ là cánh cửa sân sau đang mở. Lần xuất hiện mới nhất của quái vật đầu loa là một hình dạng có nhiều đầu, có thể là một phân loài của Siren Head, hoặc vẫn là bản thể cũ nhưng nó đã tạo ra nhiều còi báo động hơn để giết được nhiều người hơn. Trong một số trường hợp, Siren Head cũng có thể loại bỏ nội tạng của một nạn nhân để làm món đặc sản cháo lòng. Cái này là mình nói xạo thôi. Phản hồi của Trevor đối với một câu hỏi trên Twitter nói rằng có thể Siren Head thay đổi hình dạng liên tục, hoặc hình dạng của nó không thể hiểu được đối với con người, nghĩa là mắt chúng ta nhìn thấy gần đúng nhất với diện mạo thực tế của nó. Tuy nhiên, Trevor đã bỏ ngỏ cả hai cách giải thích và cũng không xác nhận cái nào đúng. Một biểu hiện của sự lương lẹo đến từ vị trí của tác giả Trevor. Khả năng cải trang. Một trong những đặc điểm độc đáo nhất của Siren Head là khả năng ngụy trang thành những mảnh vật liệu khác nhau ở thành phố. Kết hợp với khả năng biến đổi cơ thể, nó có thể ngụy trang thành những thứ như cột điện thoại và cột đèn một cách hiệu quả. Trevor đã nói rằng Siren Head có thể kéo tứ chi về phía cơ thể, mở rộng phần thân giữa và thậm chí dùng cây che cánh tay để ngụy trang thành cột điện thoại, bất động trong nhiều ngày để thực hiện cái bẫy. Theo như những miêu tả này thì mình nghĩ rằng có lẽ quái vật đầu loa chỉ có thể bẫy được những người bị khuyết tật về mắt mà thôi. 5. Những thông tin bên lề. Siren Head được tạo ra bởi Trevor Henderson, người đã tạo ra nhiều sinh vật kỳ dị khác nhau trên Internet. Các sáng tạo khác của anh ấy bao gồm mèo hoạt hình, quái vật đường quê, giun cầu, người đàn ông có khuôn mặt úp ngược, căn phòng cười, cậu bé tốt bụng, con cừu non, người đàn ông trong căn phòng đỏ, vua Fetish, người khổng lồ và ngựa dài Longhorse. Những cái tên nghe khá buồn cười khi dịch sang tiếng Việt. Mặc dù Siren Head thường tạo ra các âm thanh như đã đề cập trước đây, nhưng nó cũng có thể giữ im lặng theo ý muốn để tránh bị phát hiện. Khi ngủ, Siren Head tạo ra tiếng ồn trắng từ loa của nó. Theo Henderson, Siren Head sẽ không bị ảnh hưởng bởi MP vì nó cơ bản là một cơ thể sống. Trevor đã tuyên bố Siren Head thực sự không cần mắt, tai, mũi hay khả năng cảm nhận rung động để có thể tìm thấy con mồi do bản chất siêu nhiên của nó. Siren Head đã được đề xuất cho tổ chức SCP với tên gọi SCP-6789 không chính thức, nhưng nó đã bị tổ chức loại bỏ, và họ nói rằng Siren Head không phải là một SCP. Bất kỳ thông tin nào ám chỉ Siren Head là SCP đều là sai.
vì lý do con quỷ đầu loa này không chịu chi tiền bôi trơn cho tổ chức. À không, mình lại nói đùa thôi. Thực ra lý do là vì Trevor đã tuyên bố rằng anh ta muốn giữ Siren Head như một tác phẩm riêng của mình. Các bạn có thể thấy là Siren Head cũng giống như các creepypasta khác. Nó hoàn toàn không có thực và được tạo ra chỉ để gây sự tò mò và sợ hãi mà thôi. Clip của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.